Đoạn phim đáng sợ sau đây đã được chia sẻ cách đây 11 năm trước bởi một người dùng YouTube có tên là Johannes ML. Người này cho biết cảnh quay đáng sợ được ghi lại bởi một trong những camera an ninh bên trong một trung tâm mua sắm San Pedro ở Costa Rica. Và vì đã làm việc lâu năm ở đây nên Johannes đã nhiều lần chứng kiến những hiện tượng không thể giải thích xảy ra ở khu mua sắm này, đặc biệt là khu để xe, nơi thường xảy ra những điều kỳ lạ đến mức họ tin rằng nơi đây đã bị ám. Ban đầu họ không hiểu lý do gì mà các khách hàng lại không thích để xe ở đây vào ban đêm, cho đến khi một cảnh tượng đáng sợ đã được ghi lại bởi một trong những camera bên dưới khu để xe. Lúc bấy giờ đã gần 11 giờ đêm, một vài camera ở đây đã thông báo đang có sự di chuyển bất thường bên dưới, nhưng trên màn hình hiển thị lại không thấy gì cả, buộc họ phải đi xuống tận nơi kiểm tra. Và đây là những gì mà quái đã được camera an ninh quay lại sau đó. Xem nha. Gerardo, fíjate detrás tuyo. Perilla. Ma, usted está copiando un monitor, mae. Dígame algo. ¿Salió algo ahí? Correcto. Aquí salió algo raro. Mae. Y véngase mejor. Todo el día. Như bạn có thể thấy, bãi đổ xe khi đó hoàn toàn trống rỗng, không có ai đi lại ở đó, nhưng camera lại hiển thị thông báo đang có sự chuyển động. Và tuy hình ảnh trên phim không được rõ nét, nhưng bạn có thể nhận ra điều ma quái kia rất dễ dàng. Khi đó, ngay phía sau người bảo vệ xuất hiện một bóng đèn ma quái đang di chuyển theo anh ta và bất ngờ biến mất. Dĩ nhiên khi bóng đèn xuất hiện đi theo sau, người bảo vệ không hề biết. Chỉ sau khi Johannes nói cho anh ta biết, lúc đó bóng đèn ma quái đã biến mất. Gerardo, fíjate detrás tuyo. Và sau sự kiện đáng sợ xảy ra, đến tận bây giờ vẫn còn những báo cáo bởi các khách hàng về những sự việc kỳ lạ vẫn đang xảy ra ở khu mua sắm San Pedro này. Một cô gái có tên là Isabelle Riley đến từ trang TikTok cùng tên đã có chia sẻ một đoạn phim nói về một hình ảnh đáng sợ được cho là đã chụp được một hồn ma bên trong một nhà hàng có tên là Atheons ở New Orleans, Mỹ. Isabelle cho biết bên trong nhà hàng này có một hầm rượu khổng lồ đã hàng trăm năm tuổi, và nếu như tính giá trị của hầm rượu này, nó đã lên đến hàng triệu đô la. Vào một ngày bình thường, ông chủ của cô đã đến đây ăn uống, và lúc bấy giờ ông đã rất tò mò về hầm rượu triệu đô này, nên sau khi dùng bữa, ông đã được người chủ nhà hàng dẫn đi tham quan và có chụp một vài bức ảnh để làm kỷ niệm. Nhưng sau khi về nhà xem lại những bức ảnh đã chụp ở hầm rượu trăm tuổi đó, ông chủ của Isabelle đã sốc vì một hình ảnh ma quái không thể giải thích đã hiện ra trong ảnh. Và đây là đoạn phim mà Isabelle đã chia sẻ. So this is the first picture that he showed me from the wine cellar. You can see this guy who is on his laptop at auction doing whatever. And here is the next picture that he took. So we all see that. That is a full body apparition. It looks like a woman in this like black Victorian dress. And when I was showed this, I genuinely had full body chills. That is insane. So he showed that to me. And keep in mind, he is showing me pictures from his camera roll. Like in sequence, time stamped. Those two pictures were like a minute apart. If that, like probably seconds apart. I see all the other pictures from his trip. This is
not edited. He's also not the kind of person who would do anything like that. Like, he hasn't posted this anywhere. It's just a story that he was telling us. I've never seen anything like this, and I need to not be alone in seeing this because holy. Khi đó trong bức ảnh đầu tiên chỉ có người bán rượu đang ngồi sử dụng máy tính ở đó, nhưng trong bức ảnh thứ hai lại xuất hiện thêm một dáng người mặc đồ đen đứng kế bên anh ta. Không thể nhầm lẫn vào đâu được, bởi khi so sánh hai bức ảnh trước và sau, hình dáng người phụ nữ bí ẩn kia càng rõ hơn. Điều đang nói là ông chủ của Isabelle đã xác nhận khi chụp hai bức ảnh liên tiếp không còn ai khác ngoài ông và người bán rượu đang ngồi ở đó. Không thể biết, càng không thể giải thích người phụ nữ áo đen không rõ mặt mũi kia là ai. Vì sao lại có cái hiện tượng đáng sợ như vậy? Một số người xem tinh mắt đã nói rằng bộ trang phục mà người phụ nữ đang mặc trên người nó trông không khác gì so với những kiêu đồ quý tộc của những năm 1800. Một phụ nữ người Mỹ đến từ trang TikTok có tên Slurpee Quimby đã có chia sẻ những đoạn phim ma quái và cho biết sau khi trải qua những điều kỳ lạ không thể giải thích bên trong ngôi nhà cũ, gia đình cô đang ở một nơi an toàn hơn. Nhưng lý do cô chia sẻ những đoạn phim kỳ lạ này vì muốn tìm ra câu trả lời cho những hiện tượng quái dị kia. Khi còn ở ngôi nhà cũ, đứa con nhỏ 1 tuổi của cô, nó thường hay có những biểu hiện không bình thường. Bé thường nhìn vào khoảng không và có những hành động giống như đang tương tác với một người nào đó mà cô không thể nhìn thấy, giống như đoạn phim cô đã vô tình quay được này.谁谁？谁呀？谁呀？谁呀Slurpee nói rằng đây chỉ là một trong những hiện tượng lạ mà cô vô tình quay được. Đáng sợ nhất là đoạn phim được quay lại từ một camera giám sát bên trong phòng ngủ của con trai cô. Và cũng chính sự kiện đáng lo ngại kia đã khiến gia đình cô quyết định dọn ra khỏi ngôi nhà đáng sợ này. Xem nha. Lúc bấy giờ là khoảng 9 giờ tối, khi đứa con nhỏ của Slurpee đang say dắt trong nôi, thì ở phía bên kia chiếc nôi đột ngột xuất hiện một vệt đèn ma quái di chuyển từ trái sang phải. Đáng sợ hơn, nó đã tiến gần đến cái nôi, nhìn thẳng vào đứa bé như thế. Nhiều người xem nói rằng nếu họ ở trong trường hợp của gia đình Slurpee, họ cũng sẽ rời khỏi ngôi nhà ngay lập tức, bởi họ không thể xác định thứ đen tối kia là gì. Nhưng những gì đã thể hiện trên camera đã cho thấy bóng đen kia đã chú ý đến đứa bé.